Guten Morgen, guten Tag und guten Abend tới tất cả các bạn thân mến của kênh. Mình bị ốm rồi, bị cảm lạnh một chút, chắc là trúng gió gì đấy. Mấy hôm rồi ở đây không còn nắng nữa, cho nên cũng không vác bé Naman đi chơi. Đó, thì nhân tiện thể khi đang bị ốm thì cũng làm một cái clip chia sẻ với các bạn là mình nói thế nào khi mình bị ốm. Thì một câu đơn giản nhất đó chính là Ich bin krank. Ich bin krank. Đó, ich bin krank. Đó, tất cả những cái tính từ mà chỉ trạng thái của cơ thể này này, ví dụ như là ốm, mệt gì đó, thì mình đều luôn luôn dùng đi theo cái động từ sein, chia theo các đại từ nhân xưng. Thì ở đây ngôi ich thì mình nói là Ich bin krank. Ich bin krank. Ich bin krank. Là tôi bị ốm.